xin kính chào các bạn đã đến với Q Chikucha Healing Tarot. Và vâng, vẫn là mình đây. Thì lời nói đầu tiên mình xin cảm ơn những bạn viewer cũ của mình rất là nhiều, vì các bạn đã luôn cùng đồng hành với mình trên những bước đường vừa qua đầu tiên và cho đến hiện tại vẫn vậy. Mình cũng mong rằng các bạn vẫn sẽ ủng hộ mình trong tương lai sắp tới nữa nha. Và mình cũng xin cảm ơn và trân trọng những bạn gần đây mới biết kênh của mình, cũng như là những bạn ngày hôm nay chính là lần đầu tiên mà các bạn biết đến Q Chikucha Healing Tarot. Xin chào các bạn, mình tên là Quyên. Thì ngày hôm nay với chủ đề họ muốn điều gì ở bạn ha, thì chúng ta sẽ cùng xem thử họ muốn điều gì đây. Rồi, thì chúng ta vẫn sẽ có 3 tụ bài như thường lệ, tụ thứ nhất, tụ thứ hai và tụ thứ ba. Đối với những bạn mà đã biết cái cách thức của mình rồi thì các bạn chỉ cần lựa chọn tụ bài mà các bạn cảm thấy bị lôi cuốn nhất, sau đó đến với khung mô tả lựa chọn thời gian mình đã để ở trong đó hết rồi cho các bạn. Còn đối với những bạn nào ngày hôm nay chính là lần đầu tiên mà các bạn biết đến kênh thì các bạn hãy dành ra từ 2 đến 3 giây thanh lọc tâm trí của các bạn, hít thở thật sâu, sau đó nghĩ đến cái đối tượng mà các bạn muốn hỏi và đặt câu hỏi họ đang muốn điều gì ở bạn. Sau đó mở mắt ra, các bạn sẽ lựa chọn một trong 3 tụ bài này hoặc một trong 3 viên kẹo này. Cái nào mà các bạn cảm thấy lôi cuốn và thu hút nhất thì hãy chọn nó nha, bởi vì ở đâu đó trực giác đầu tiên sẽ luôn luôn đúng, và đó có lẽ là cái thông điệp mà vũ trụ cần các bạn lắng nghe ha. Và các bạn cũng có thể lựa chọn từ 2 trên 3 tụ trở lên để lắng nghe đều được. Và sau khi nếu như mà các bạn đã nghe cả 3 tụ bài và vẫn cảm thấy nó không liên kết và không phù hợp với các bạn thì có lẽ là cái thông điệp ngày hôm nay với chủ đề lần này có lẽ là các bạn chưa cần lắng nghe thông điệp ha, hoặc là nó chưa phải là cái vấn đề mà các bạn cần nha. Thì các bạn hãy đón nhận một cái video tiếp theo sau nha. Rồi, thì nếu như các bạn nào vẫn còn chưa chọn tủ xong thì các bạn hãy bấm dừng video này lại và chọn tủ nha. Còn đối với những bạn nào đã xong rồi thì bây giờ chúng ta sẽ đến với tủ đầu tiên của ngày hôm nay nào. Hello, xin kính chào các bạn đã chọn tủ đầu tiên của ngày hôm nay với chủ đề họ muốn điều gì ở bạn. Thì đây chính là tụ bài mà các bạn chọn với viên kẹo màu hồng, mình sẽ để nó lên trên đây ha. Và đây chính là thông điệp của các bạn. Thì vẫn như từng lệ, đối với những bạn nào mà cảm thấy cái phần mở đầu của mình dài dòng, lê thê, tốn thời gian của các bạn thì các bạn còn làm gì nữa, hãy double tap ngay trên màn hình điện thoại của các bạn đến với cái phần mà mình trải bài để lắng nghe thông điệp luôn nha. Còn đối với những bạn nào yêu thích cái phần mở đầu của mình cũng như yêu thích mình và muốn ở lại cùng mình thì hãy đi cùng mình từ đầu video cho đến cuối video để đón nhận toàn bộ các thông điệp mà vũ trụ muốn gửi tặng đến cho các bạn nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu nào. Đây, chúng ta sẽ bắt đầu. Love yourself first. Your self-respect make you more romantically attractive. Rồi, hãy yêu thương bản thân của mình hơn nha. Rồi, chúng ta gồm có engagement. Your love life is ascending to higher level of commitment. Engagement có thể là đính hôn, cam kết ha. Các bạn có những lá cảm xúc judge, depressed. Rồi, chúng ta sẽ có những lá tarot như sau. Six of Swords, 6 kiếm. Knight of Wands, 9 gậy. Knight of Swords, Seven of Pentacles, 7 xu. Và The Star, ngôi sao. Rồi, chúng ta sẽ có cái lá thông điệp như sau. You are good enough. Full Moon in Virgo. Các bạn có Love endures. Love does not give up or lose faith. Love is helpful and withstand every situation. Rồi, tình yêu thì không bao giờ có sự buông bỏ và cũng như là mất niềm tin ha. Tình yêu chính là những niềm hy vọng và tất cả các tình huống nha. Rồi, thì với thông điệp tụ bài này họ muốn điều gì ở bạn? Mình thấy rằng họ muốn được đính hôn, được cam kết lâu dài với các bạn, và họ muốn rằng các bạn cần phải yêu thương bản thân của mình hơn nữa, cũng như là tự tin hơn nữa trong cả mối quan hệ cũng như là trong bên ngoài. Có nghĩa là cái quá trình mà hai bạn yêu thương nhau á, mình nghĩ là ở đây cũng có một vài bạn là đang trong quá trình separation là ngắt kết nối, cũng như có một vài bạn là đang trong cái quá trình quay trở lại với người này rồi, hoặc là đang trong quá trình liên kết nói chuyện với người này ha. Đây cũng có thể là những trường hợp mà các bạn vẫn còn đang quen, hoặc là đang trong quá trình ngắt kết nối, hoặc đã chia tay chia ly rồi, thì hãy cứ đón nhận mọi thông tin
phù hợp và khách quan nhất nha, bởi vì dù sao đây cũng là một tụ bài chung mang năng lượng chung và rất nhiều người ha. Nếu các bạn muốn biết chi tiết hơn thì hãy đến với bài trải bài cá nhân, còn ở đây đang là tụ bài chung cho nên chúng ta hãy cố gắng đón nhận tích cực nhất nha. Ở đây mình cảm thấy hai bạn có lẽ là đã vừa trải qua những cái vấn đề gì đó trong mối quan hệ của cả hai người, mà cái người này hiện tại bây giờ họ đang trong cái quá trình chữa lành và muốn đi ra ngoài ánh sáng. Mình nghĩ là cái điều mà họ muốn ở bạn á, chính là cái mà họ cũng muốn rằng bạn sẽ quên đi những cái quá khứ của cả hai người đã từng trải qua với nhau, những quá khứ đau buồn đó, và cùng chữa lành và vượt qua để tìm thấy ánh sáng sắp tới ha. Mình thấy rằng ở đây á, một trong hai người hoặc là cả hai cũng đều hơi giữ khoảng cách với người còn lại. Có nghĩa là ở đây mình cảm thấy cả hai người đều có những cái ranh giới riêng, những cái giới hạn riêng, cũng như là có những cái sự rào cản và những cái sự tự ti nhất định của mỗi người ha. Mà có lẽ hai cái điều đó mọi người hơi khác nhau. Có nghĩa là cũng có những cái rào cản nhưng mà người này là A, người này là B, hai cái nó hơi khác nhau ha. Nhưng mà mình cảm thấy á, ở đâu đó cái người này họ cảm thấy bản thân mình không xứng đáng khi ở bên cạnh bạn là cái thứ nhất, cho nên họ cũng mong muốn rằng bạn sẽ mở rộng cái tầm nhìn hơn, và mình nghĩ là họ cũng muốn rằng bạn sẽ chủ động hơn và để đến với họ ha. Mình thấy là họ xem bạn như là một ngôi sao sáng trên bầu trời, cảm thấy giống như kiểu là rất khó với tới, mặc dù là ở cùng trái đất với bạn, cùng nơi với bạn, nhưng mà ở đó cảm thấy bạn rất là khác cái level của họ, và cái điều đó khiến cho họ cảm thấy họ vừa ngưỡng mộ, họ vừa thích thú, họ vừa cảm thấy bạn rất tỏa sáng, và họ có rất nhiều những cái sự hy vọng và những cái niềm tin về bạn. Nhưng ở đâu đó cũng là một vài cái sự mà khiến cho họ cảm thấy họ không xứng đáng hơn và họ sợ sệt hơn, bởi vì ở đâu đó bạn chính là một cái gì đó rất tỏa sáng trên cái bầu trời riêng của chính bạn, cho nên cái điều đó khiến cho họ cảm thấy là họ khó có thể gần bạn. Và đây cũng là một cái trường hợp mà mình vừa mới nghe, là hai bạn trong quá khứ đã ở bên cạnh nhau, bây giờ các bạn đã trong quá trình separation là không ở bên cạnh nhau nữa. Và sau khi mà bạn và họ chia tay nhau, bạn càng ngày càng tỏa sáng, càng ngày càng đứng trong cái sức mạnh của mình, bạn càng ngày cho thấy được cái sức mạnh của bạn, cái sự tự tin, cái sự quyến rũ, cái sự đẹp đẽ của các bạn càng ngày càng cao và xa. Thì điều đó khiến cho họ sợ hãi, và họ sợ rằng họ đang mất dần kiên nhẫn, có nghĩa là họ đang khá là vội vã, bởi vì họ sợ rằng bạn sẽ vụt khỏi tay của họ ha. Và ở đây you are good enough thì họ muốn bạn biết rằng bạn đã đủ tốt rồi. Đối với những bạn mà đang trong quá trình muốn để bản thân mình tốt hơn, cũng như là muốn làm cho họ thích mình hơn, như thế này thế kia, hoặc là đi theo cái gu của họ, thì họ muốn nói cho các bạn biết rằng các bạn đã đủ xứng đáng và đủ tốt rồi, hãy là chính các bạn mà thôi, đừng là bất kỳ một ai khác. Và họ mong muốn rằng bạn sẽ vượt qua những nỗi đau ở trong quá khứ, cũng như là có niềm tin hơn trong tình yêu, bởi vì tình yêu luôn luôn lúc nào cũng vậy, nó không bao giờ là những cái sự từ bỏ, nó không bao giờ là những cái sự mất niềm tin, mà nó luôn luôn là những sự lạc quan, tin tưởng, đặt tất cả niềm tin của mình vào ha. Tình yêu có thể chữa lành tất cả mọi thứ, và đó chính là cái điều mà họ muốn nói cho các bạn biết. Và họ cũng muốn nói rằng họ muốn có một cái new beginning với các bạn, và họ muốn rằng bạn hãy đặt niềm tin hơn vào họ, cũng như là hãy tin tưởng tất cả mọi người. Có nghĩa là mình cảm thấy ở đây một trong hai bạn có những cái vấn đề về niềm tin và tin tưởng, hoặc là sợ bị phản bội nè, hoặc sợ sệt những cái thứ mà nghi ngờ này kia đó. Thì mình nghĩ là trong cái mối quan hệ này, trong ngày xưa nó không có cái niềm tin, thì bây giờ họ mong muốn rằng các bạn hãy có niềm tin ở họ hơn nữa. Và hiện tại bây giờ họ đang trong quá trình không biết phải nên làm như thế nào, cho nên mình nghĩ là ở đây á, cái mối quan hệ này nó có tốt hay không tốt là dựa vào cái niềm tin của bạn vào cái mối quan hệ này. Và cái điều mà họ muốn nhất là họ muốn bạn càng tự tin hơn, càng yêu bản thân của mình hơn, cũng như là càng phát triển hơn nữa, và hãy có niềm tin vào tình yêu, và họ đang trong quá trình đến với các bạn ha. Tụ bài của các bạn đến đây là kết thúc rồi, và nếu như các bạn muốn có một tụ bài cá nhân riêng dành cho trường hợp của các bạn, rằng các bạn có nên chờ đợi họ hay không, hai người có cơ hội quay trở lại hay không, hoặc đây có phải là những điều mà họ muốn với các bạn hay không, thì hãy inbox ngay đến Facebook page của mình là Q.Chikucha Healing Tarot để đặt một lịch trải bài cá nhân riêng dành cho trường hợp của các bạn. Mình sẽ tư vấn cũng như báo giá. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye. Hello, xin kính chào các bạn ở tụ thứ hai của ngày hôm nay với chủ đề họ muốn điều gì ở bạn. Thì đây chính là tụ bài cũng như là cái viên kẹo màu vàng mà các bạn chọn, mình sẽ đặt nó lên trên đây. Và vẫn như thường lệ thôi, những bạn nào mà cảm thấy cái phần mở đầu mà nó dài dòng, nó tốn thời gian của các bạn á, thì các bạn hãy skip thẳng phần này và đến ngay với cái phần trải bài của mình để lắng nghe thông điệp cho nhanh nha. Còn đối với những bạn nào vẫn yêu thích, vẫn đam mê dành trọn tình yêu cho mình, để đi cùng mình từ đầu video đến cuối video, để đón
đón nhận tất cả các thông điệp mà vũ trụ muốn đem lại cho các bạn, thì hãy bắt đầu cùng mình nha. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu nào. Let go of control issues. Allow this situation to unfold naturally. Đừng cố gắng cưỡng cầu và kiểm soát. Hãy buông bỏ tất cả cái sự kiểm soát của mình. Keep an open mind. Hãy mở rộng tư duy và góc nhìn của các bạn ha. Bởi vì đôi khi cái người này có thể khác với những cái mà gu của các bạn trước đó. Các bạn có lá về cảm xúc embarrassed và creative. Các bạn có những lá tarot như sau: Strange, The Chariot, Eight of Pentacles, Queen of Wands và Four of Wands. Các bạn có những lá thông điệp như sau: Have faith in your dream và act as if your partner is here, whether you have someone in your life or not. Act as if they are with you, so you will always consider them. Thì hãy cư xử như là cái người mà các bạn nghĩ nó có ở bên bạn ha, dù có hay không thì hãy cứ suy nghĩ như là họ có ở bên bạn đi nha. Rồi, thì cái thông điệp tụ bài thứ hai này của mình đang thấy được cái điều mà họ muốn từ bạn á, có nghĩa là họ muốn bạn mở rộng trái tim hơn nữa. Mình nghĩ ở đây á là hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là các bạn đang trong quá trình tìm hiểu, mến mộ nhau, hoặc là họ đang trong quá trình ngưỡng mộ và thích thầm các bạn. Trường hợp thứ hai là các bạn cũng đang trong cái quá trình kiểu giống như là bạn chưa biết người này luôn, là cái người này họ chỉ đang theo dõi bạn từ xa thôi ha. Mình đang không thấy những cái trường hợp mà các bạn đang ở trong một mối quan hệ. Nói chung có thể là các bạn biết nhau, là bạn với nhau, kiểu như vậy. Và mình nghĩ là hoặc ở đây cũng có thể là các bạn đang suy nghĩ về người yêu cũ của các bạn ha. Thì cái người yêu cũ này mình chỉ thấy nó khoảng tầm 10% à, nhưng mà thôi, có thì mình cũng sẽ lôi vào nha. Rồi, thì cái điều mà họ muốn ở bạn là gì? Họ muốn tiến tới với bạn, họ muốn các bạn ủng hộ cũng như là cho họ thêm cái sức mạnh để họ có thể bày tỏ những cái lòng của họ cho bạn nghe. Và cái người này cũng như là nếu như đây là người yêu cũ hoặc là cái người mà các bạn đang kết nối á, thì họ cũng mong rằng các bạn sẽ đón nhận họ một cách cởi mở hơn cũng như tươi mới hơn, hoặc bởi vì họ không giống như cái gu của các bạn, hoặc là ở đâu đó bản thân của họ có những cái vấn đề mà nó hơi khác so với những cái giá trị mà các bạn đặt ra trong một mối quan hệ, và họ mong muốn rằng các bạn có thể mở rộng lòng cái góc nhìn của bạn hơn để nhìn mọi thứ theo một cái hướng khác hơn ha. Và ở đây nếu như đối với một cái người mà họ đang ngưỡng mộ bạn thì họ đang trong quá trình mong muốn rằng các bạn hãy mở rộng lòng hơn nữa, bởi vì bản thân của họ có lẽ là họ theo dõi các bạn từ lâu, cho nên họ biết rằng các bạn không phải là gu của họ, họ không phải là gu của các bạn, cho nên họ cũng mong rằng các bạn sẽ có thể mở rộng lòng hơn để họ dễ dàng tiến vào bên trong của bạn hơn, trong tấm lòng của bạn hơn ha, trong trái tim của bạn hơn á. Và ở đây mình cảm thấy á, là bạn á, là một cái người hơi cưỡng cầu, cũng như là luôn luôn mong muốn những điều mình muốn được trở thành sự thật trong tình yêu khi mà các bạn đối với người yêu cũ ha. Cho nên mình nghĩ là nếu như có thì mình mong rằng các bạn hãy nới lỏng cái điều đó ra, bởi vì á, đôi khi mọi thứ nó cần được diễn ra theo như cái cách mà nó cần phải được diễn ra. Chứ nếu mà bản thân mình cố gắng cưỡng cầu, mong cầu, cố gắng thay đổi để cho nó giống như những gì mà mình mơ tưởng thì mọi thứ sẽ rất khó khăn và nó thường xuyên sẽ không đạt được như vậy ha. Thì ở đây mình cảm thấy nếu như đây là người yêu cũ của các bạn đang hỏi tới thì có lẽ là trong quá khứ họ đã vô tình giấu giếm hoặc là không rõ ràng với bạn ở một vài điều, hoặc là họ có những cái bí mật trong cá nhân của họ mà họ không muốn được phơi bày ra cho bạn biết ha. Thì đôi khi những cái bí mật đó chính là những cái điều mà nó chạm vào những cái giới hạn, nó chạm vào những cái luật mà bạn đặt ra trong một mối quan hệ. Thì họ mong rằng các bạn hãy đón nhận nó một cách khách quan bằng một cái góc nhìn khác. Đừng cố gắng trách móc và đay nghiến họ nếu như các bạn ở trong một mối quan hệ, hoặc là các bạn đang trong quá trình separation, hoặc là các bạn ngắt kết nối ha. Mình cảm thấy nếu như các bạn đang trong quá trình ngắt kết nối thì họ đang rất muốn tiến đến bên các bạn, bởi vì họ nhận ra rằng các bạn chính là một nửa của nhau, một cái soulmate của nhau trong một khía cạnh nào đó ha. Và hiện tại bây giờ họ đang rất tập trung vào công việc, tập trung để xây dựng cái nền tảng cá nhân của họ, và họ thấy được cái sự quyến rũ thu hút của các bạn. Mình thấy ở đây các bạn là một soulmate hoặc twin flame, tùy các bạn định nghĩa cho mối quan hệ của các bạn thôi ha. Và mình nghĩ rằng họ cũng mong rằng các bạn hãy giữ vững niềm tin cũng như là giữ vững cái góc nhìn, bởi vì họ muốn xây dựng một mối quan hệ, xây dựng một cái nền tảng với các bạn. Nhưng nếu như các bạn vẫn giữ khư những cái cố chấp cũ, những quan niệm cũ, những cái định kiến cũ thì có lẽ là mọi thứ nó sẽ hơi khó ha. Hoặc ví dụ như trong quá khứ các bạn ghen quá, các bạn luôn luôn kiểm soát họ, luôn luôn ràng buộc họ, thì họ mong muốn rằng các bạn hãy open nó ra, đừng cố gắng cưỡng cầu bất kỳ điều gì. Đó là những cái điều mà mình nghĩ là họ muốn ha. Và dù bây giờ họ có ở bên cạnh các bạn hay không, hay các bạn có ai đi chăng nữa hay không, thì cũng hãy cố gắng
hãy xem như là họ đang ở bên cạnh mình vậy đó. Thì mình cố gắng, mình gọi là sao ta, thông thường á, soulmate và twin flame nó sẽ có những cái sự liên kết đặc biệt giữa linh hồn với nhau. Thì dù các bạn có ở bên cạnh nhau hay không ở trong cái hệ 3D này, nhưng ở trên 5D mình nghĩ là các bạn vẫn còn liên kết, cho nên là hãy cố gắng cư xử như là họ vẫn còn ở bên cạnh mình để cái mối liên kết này nó được giữ vững ha. Thì tụ bài của các bạn đến đây là kết thúc rồi, và các bạn hãy nhớ rằng đây là một tụ bài chung mang năng lượng chung cho mọi người, cho nên là nếu như các bạn muốn biết rõ hơn về trường hợp của mình, về nên đi hay ở có phải là cái người mà các bạn nghĩ hay không, hoặc còn cơ hội nào với nhau nữa hay không, thì hãy inbox đến Facebook page của mình là q.Chicocha Healing Tarot. Mình chỉ có duy nhất một cái page đó thôi, không có bất kỳ cái page nào khác cả, thì hãy inbox vào đó để mình tư vấn cho các bạn nha. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye. Hello, xin kính chào các bạn tụ thứ 3 của ngày hôm nay với chủ đề họ muốn điều gì ở bạn. Thì đây chính là tụ bài của các bạn ha. Đây chính là cái viên kẹo màu xanh mà các bạn đã chọn, và đây chính là tụ bài của các bạn. Thì vẫn câu nói như thường lệ, đối với những bạn nào mà cảm thấy cái phần mở đầu này dài dòng, tốn thời gian, lê thê lết thết của các bạn, và các bạn không muốn dành thời gian cho cái việc này, thì hãy skip thẳng ngay cái phần này và đến với cái phần mà mình trải bài ngay để lắng nghe thông điệp nha. Còn đối với những bạn nào vẫn trân trọng và dành tình yêu thương cũng như là niềm đam mê, cũng như là dành thời gian quý báu của các bạn, muốn đi cùng mình từ đầu video đến cuối video, thì hãy ở lại đây cùng mình để đón trọn bộ những cái trọn vẹn, những cái thông điệp mà vũ trụ muốn gửi tặng cho các bạn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu nào. Các bạn có you deserve love, you are lovable, bạn xứng đáng được yêu thương. Give your relationship a change, work on your partnership, hãy cho mối quan hệ của các bạn một cơ hội. Các bạn có compassionate, hateful, quan tâm chăm sóc, yêu thương lắng nghe và chán ghét. Rồi chúng ta sẽ có những cái lá tarot như sau: Queen of Pentacles, Knight of Swords, chính kiếm, Ace of Pentacles, Three of Swords và Eight of Cups. Rồi chúng ta sẽ có những lá A Fairy Climate Approach và Relationship Pattern. It takes strength to recognize the need for change. Thì đối với cái mối quan hệ này, cái điều mà họ cần muốn ở các bạn, cái điều mà họ đang muốn các bạn là gì á, thì mình nghĩ là họ đang muốn các bạn trưởng thành hơn, cũng như họ đang muốn có một cái cơ hội thứ hai để quay trở lại với các bạn. Mình nghĩ rằng cái mối quan hệ của các bạn trong tụ bài thứ 3 này á, năng lượng lớn nhất là các bạn đang vừa mới bị tổn thương, bị phản bội, mâu thuẫn, cãi vã, và một trong hai người đã ra đi bởi những cái sự tuyệt vọng nhất, những sự tổn thương nhất, những sự mệt mỏi nhất ha. Và mình nghĩ là hiện tại bây giờ họ đang trong quá trình rất là nhức đầu, rất là mệt mỏi, cũng như là gọi là sao ta, không ngủ được, cái sợ sệt lo âu nhiều ha. Thì ở đây mình thấy nó có lá là Give your relationship a change và cũng như Ace of Pentacles này, thì cái điều mà họ muốn ở các bạn nhất là muốn một cái cơ hội thứ hai với các bạn ha. Và mình nghĩ là trong cái quá khứ mối quan hệ của các bạn á, đang gặp rất là nhiều cái vấn đề, và ở đây á, họ cũng muốn nói với các bạn là những người xứng đáng để được yêu, để được quan tâm, để được chăm sóc. Hoặc đây cũng có thể là các bạn là những người đã từng có những cái sự tổn thương trong quá khứ, hoặc đây cũng có thể là họ nha. Đây là gọi là vice versa, có thể là hai chiều tùy trường hợp của các bạn thôi. Thì một trong hai người ở đây đã từng có những cái sự tổn thương trong quá khứ mà có thể là bây giờ vẫn chưa thực sự chữa lành được, và họ đã chọn cái cách là ra đi ha. Và có thể là khi mà đến với các bạn á, thì họ đang tự cho chính bản thân họ một cái cơ hội thứ hai để được yêu và yêu ha. Còn một phần trường hợp khác á, là họ, nếu mà các bạn đang nghĩ về người cũ thì họ đang muốn quay trở lại với các bạn, muốn có cơ hội thứ hai. Còn nếu như các bạn ở trong một mối quan hệ thì một trong hai người vẫn còn những sự tổn thương ở quá khứ mà họ đã từng ra đi, bây giờ họ đang muốn đón nhận cái cơ hội này với bạn để cùng phát triển lên một mối quan hệ ha. Và ở đây trong mối quan hệ hiện tại bây giờ, nếu như mà hai bạn là những người đang còn ở bên cạnh nhau trong một mối quan hệ á, thì cái vấn đề mà các bạn cần phải bỏ nhất đó chính là những cái quá khứ cũ, những con đường cũ, những quan niệm cũ từ mối quan hệ cũ và áp đặt lên mối quan hệ này á, thì các bạn cần phải buông bỏ nhất. Bởi vì ở đây nó có cái nói là chúng ta cần phải có cái sức mạnh để nhận ra được cái gì mà chúng ta cần để thay đổi. Có nghĩa là trong mối quan hệ này hai bạn có những cái sự tiêu cực, hoặc là có những cái tính cách cố chấp, ngoan cố, bướng bỉnh, vân vân. Nói chung là những cái tính cách mà không phù hợp cho một mối quan hệ, hoặc là nó kéo cái mối quan hệ đi xuống á, thì các bạn cả hai người cần phải thay đổi và nhìn nhận ra nó là điều gì ha, để sửa chữa. Bởi vì mình cảm thấy trong thời gian sắp tới nó sẽ có một cái chu kỳ mới biến đổi và xảy ra. Còn đối với những bạn hiện tại bây giờ đang trong quá trình separation, ngắt kết nối, chia ly, chia tay vân vân á, thì
họ trước đó đã rất ghét bỏ các bạn bởi vì những cái vấn đề mâu thuẫn cãi vã, hoặc có thể ở đây á, là cái việc là một trong hai người phản bội ha. Có nghĩa là ở đâu đó như mình nói rồi, khi một mối quan hệ kết thúc và chia tay, chắc chắn lỗi phải từ cả hai người, không thể nào từ một người được. Có thể là lỗi lầm hoặc thiếu sót, hoặc là cái sự sai, sự thiếu kinh nghiệm ha. Trong một tình yêu, cả hai người mình nghĩ là đều phải sai, chứ không thể nào mà chỉ có một người sai được cả ha. Nếu như họ ngoại tình với các bạn, họ phản bội các bạn, thì mình xin lỗi có thể nói điều này khiến cho các bạn cảm thấy buồn á, nhưng sự thật thì vẫn cần phải được lắng nghe, và cái này là cái các bạn cần phải nghe. Mình không nói những điều mà các bạn muốn nghe, cho nên có lẽ là nó sẽ đau lòng. Đôi khi cái mối quan hệ nó kết thúc mà có người thứ ba xen vào á, ở đâu đó phần lỗi vẫn là ở mình. Ví dụ như là mình không có tạo những cái dinh dưỡng trong mối quan hệ nè, mình để cho mối quan hệ nó nguội lạnh đi nè, mình cũng không làm gì, họ cũng chẳng làm gì, thành ra ở đâu đó cái mối quan hệ nó bị nhạt dần, và vô tình một người bên ngoài họ nhảy vào, họ làm cho người này cảm thấy ấm áp hơn, thì đó cũng là một phần lỗi của mình. Hoặc do cái tính mình ương ngạnh, mình vô tâm, mình ương bướng, mình như thế này thế kia, và khiến cho họ cảm thấy mệt mỏi, tuyệt vọng và ra đi ha. Nói chung ở đâu đó lỗi cũng từ hai người, đôi khi nó là cái bản chất của họ, và đôi khi nó cũng là do mình. Và các bạn nếu như đang trong quá trình ngắt kết nối đó, thì các bạn cần phải nhận ra mình đã làm điều gì chưa đủ tốt. Không có sai, không có đúng nha, chỉ là chưa đủ tốt cho cái mối quan hệ đó để người ta có những cái sự lựa chọn ra đi như vậy. Mình rút kinh nghiệm để nếu như có một cái cơ hội quay trở lại với nhau, mình sẽ làm mọi thứ đó tốt hơn. Còn nếu như không quay trở lại, hoặc là các bạn không lựa chọn người yêu cũ, các bạn lựa chọn new love, thì cái sự sai phạm đó, cái lỗi đó nó không xảy ra thêm một lần nữa ha. Và ở đây mình cảm thấy á, nói chung là cái điều mà họ muốn ở bạn là cái sự quan tâm, cái sự lo lắng, cái sự thấu hiểu, cái sự quan tâm chăm sóc đó. Và họ muốn rằng bạn sẽ có trách nhiệm hơn, biết hy sinh hơn, đứng vững trong cái nền tảng kinh tế của mình hơn, và họ muốn rằng các bạn phải vượt qua những sự tổn thương nếu như có ha. Và các bạn nên thay đổi một vài cái tính cách của mình để cái mối quan hệ này được thoải mái và tốt nhất. Thì tụ bài của các bạn đến đây là kết thúc rồi, và mình mong rằng ở đâu đó nó resonate với các bạn. Nếu như các bạn muốn biết rằng đây có phải là tụ bài của mình hay không, mình có nên cho họ một cơ hội hay không, hoặc là có thực sự họ muốn một cái cơ hội từ mình hay không, khi nào họ sẽ chủ động liên lạc với các bạn, thì hãy inbox ngay đến Facebook page của mình là q.chiquecha Healing Tarot. Mình chỉ có duy nhất một kênh YouTube tên là q.chiquecha Healing Tarot, và một Facebook page tên là q.chiquecha Healing Tarot. Mình chỉ có như vậy thôi nha, cho nên là hãy inbox đến Facebook page của mình để nhận một lịch online riêng, cá nhân riêng dành cho trường hợp của các bạn. Mình sẽ tư vấn cũng như báo giá. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye.